Bạn đã bao giờ nghe thấy những âm thanh kỳ lạ vang lên từ thiên nhiên chưa? Không chỉ là tiếng chim hót hay tiếng gió, mà còn có những thanh âm bí ẩn khiến con người phải kinh ngạc. Những âm thanh này không chỉ độc đáo, mà còn thách thức cả khoa học trong việc lý giải nguồn gốc của chúng. Hôm nay, chúng ta sẽ khám phá 7 âm thanh bí ẩn nhất mà tự nhiên tạo ra, từ cát hát cho đến băng đá ngân vang như nhạc cũ. Nếu bạn yêu thích những điều kỳ lạ, hãy cùng mình bắt đầu hành trình khám phá những âm thanh kỳ diệu của tự nhiên ngay bây giờ nhé! Bạn có tin rằng những con cát ngoài sa mạc lại có thể hát không? Nghe có vẻ như một câu chuyện cổ tích, nhưng thực tế đây là một hiện tượng tự nhiên kỳ lạ và đầy mê hoặc mà không phải ai cũng từng được chứng kiến. Khi nhắc đến sa mạc, chúng ta thường nghĩ đến sự tĩnh lặng, hoang vu, chỉ có gió và nắng cháy. Thế nhưng, ẩn sâu trong những đồi cát mênh mông ấy lại tồn tại một bản nhạc bí ẩn của thiên nhiên. Âm thanh này vang xa hàng trăm mét mỗi khi một khối cát lớn trượt xuống sườn dốc. Tiếng vang ấy không chỉ đơn thuần là tiếng cát rơi, mà là một âm thanh trầm, vang vọng như tiếng hát ngân dài giữa không gian rộng lớn. Hiện tượng này được gọi là booming dunes, hay còn gọi là cát hát. Đây là một trong những bí ẩn lâu đời nhất của các sa mạc trên thế giới, thu hút sự tò mò của cả nhà khoa học lẫn du khách. Khi hàng triệu hạt cát trượt xuống cùng lúc, chúng ma sát và va chạm với nhau, tạo ra những rung động mạnh mẽ. Mỗi hạt cát nhỏ bé đều góp phần vào bản hòa âm kỳ diệu này, khiến cả sườn đồi như trở thành một nhạc cụ khổng lồ. Những rung động đó lan truyền qua không khí, trở thành âm thanh mà chúng ta nghe thấy. Đôi khi, tiếng cát hát vang lên như tiếng trống, lúc lại giống tiếng sóng biển xa xăm, khiến người nghe không khỏi ngỡ ngàng. Điều thú vị là không phải con cát nào cũng biết hát. Dù sa mạc trải dài hàng ngàn cây số, chỉ một số ít con cát mới có thể phát ra âm thanh đặc biệt này. Chỉ một số con cát ở Sahara, Mojave, Namib hoặc Badain Jaran mới phát ra âm thanh này. Những nơi này đã trở thành điểm đến hấp dẫn cho những ai muốn tàn tai nghe bản nhạc của sa mạc. Hạt cát ở đây phải rất sạch, tròn đều và không dính nước, tạo điều kiện lý tưởng để hộp xưởng. Nếu cát bị lăn tạp chất hoặc ẩm ướt, âm thanh sẽ không thể vang lên như mong đợi. Âm thanh của cát hát kéo dài từ vài giây đến hàng phút, với tần số tương đương âm trầm của đàn cello hoặc piano. Đôi khi, bạn sẽ cảm nhận được sự thay đổi về cao độ, như thể cát đang biểu diễn một bản nhạc riêng biệt cho từng đồi cát. Đứng giữa sa mạc và nghe cát hát, bạn sẽ có cảm giác như lạc vào một thế giới khác, nơi thiên nhiên cũng biết chơi nhạc. Không gian rộng lớn, gió nhẹ thổi qua và tiếng cát ngân vang khiến mọi lo toan dường như tan biến. Người dân địa phương truyền tải nhau những câu chuyện thần thoại về cát hát, cho rằng đó là tiếng gọi của các vị thần sa mạc. Một số bộ tộc còn tin rằng khi cát hát vang lên, đó là điểm báo của sự may mắn hoặc lợi nhắn nhủ từ tổ tiên. Khoa học ngày nay đã phần nào giải mã được bí ẩn này, dù vẫn còn nhiều điều chưa thể lý giải hết. Các nhà nghiên cứu vẫn đang tìm hiểu về vai trò của hình dạng hạt cát, độ dốc của đồi cát và điều kiện khí hậu trong việc tạo ra âm thanh kỳ diệu ấy. Nếu có dịp ghé thăm những vùng sa mạc nổi tiếng, đừng quên thư lắng nghe cát hát. Đó là trải nghiệm hiếm có, giúp bạn cảm nhận sự kỳ diệu của thiên nhiên bằng tất cả các giác quan. Chỉ cần một cú trượt chân nhẹ trên đồi cát, bạn sẽ được thưởng thức bản hòa tấu tự nhiên độc đáo. Hãy thử dùng tay hoặc chân tạo ra dòng cát trượt và lắng nghe âm thanh vang vọng giữa không gian tĩnh lặng. Đây là một trong những hiện tượng âm thanh tự nhiên hiếm hoi mà bạn có thể trải nghiệm bằng chính đôi tai của mình. Không cần thiết bị hỗ trợ, chỉ cần sự tĩnh lặng và một chút tò mò, bạn sẽ cảm nhận được sự sống động của sa mạc. Bạn nghĩ sao nếu một ngày được hòa mình vào bản nhạc của cát hát? Hãy chia sẻ cảm xúc của bạn nhé. Biết đâu chính bạn sẽ trở thành người kế tiếp những câu chuyện kỳ diệu về sa mạc và bản giao hưởng của cát. Bạn có biết rằng băng đá cũng có thể hát? Không chỉ là một khối vật chất lạnh lẽo, băng đá còn ẩn chứa những điều kỳ diệu mà ít ai ngờ tới. Khi mùa đông phủ trắng những vùng đất lạnh giá, mặt hồ đóng băng không chỉ tạo nên cảnh sắc tuyệt đẹp, mà còn mang đến một trải nghiệm âm thanh độc đáo, khiến nhiều người ngỡ ngàng và thích thú. Khi mùa đông đến, những mặt hồ lớn ở các vùng lạnh giá bắt đầu đóng băng. Lớp nước trong xanh dần dần hóa thành một tấm gương băng giá, trải dài bất tận dưới bầu trời xám lạnh. Quá trình này diễn ra chậm rãi, từng lớp băng mọng chồng lên nhau, tạo nên một bề mặt vừa mong manh vừa mạnh mẽ. Nếu may mắn, bạn sẽ nghe thấy âm thanh ngân vang kỳ lạ, giống như tiếng đàn hạc hoặc tiếng laser vang vọng dưới lớp băng dày. Những âm thanh này không chỉ đơn thuần là tiếng nứt vỡ, mà còn có thể kéo dài, vang xa, tạo nên một bản giao hưởng tự nhiên giữa không gian tĩnh lặng của mùa đông. Hiện tượng này xảy ra khi nhiệt độ thay đổi đột ngột hoặc có tác động vật lý lên mặt băng, khiến lớp băng giãn nở hoặc cổ lại. Sự thay đổi nhiệt độ giữa ngày và đêm, hoặc chỉ một bước chân nhẹ nhàng, cũng có thể tạo ra những vết nứt nhỏ, khởi nguồn cho bản nhạc băng đá vang lên. Khi băng nứt, các sóng âm lan truyền qua lớp băng và không khí, tạo ra những âm thanh với nhiều tần số khác nhau. Sóng âm này có thể di chuyển rất xa,
khiến người đứng ở đầu bên kia, họ cũng có thể nghe thấy tiếng vang vọng như đến từ một thế giới khác. Đôi khi, bạn sẽ nghe thấy những tiếng ping, pong hay những dải âm kéo dài như âm nhạc ngoài hành tinh. Âm thanh này có thể thay đổi tùy theo độ dày của băng, hình dạng vết nứt và cả điều kiện thời tiết xung quanh. Có lúc tiếng băng ngân vang nghe như tiếng chuông gió, có lúc lại như tiếng sóng điện tử kỳ lạ. Môi trường xung quanh, độ dày và độ tinh khiết của băng, cũng như nhiệt độ không khí đều ảnh hưởng đến chất lượng âm thanh. Băng càng trầm, âm thanh càng vang và rõ. Băng đực hoặc có nhiều bột khí sẽ tạo ra những âm thanh trầm đực, bí ẩn hơn. Thậm chí, mỗi họ băng lại có một giọng nói riêng biệt, không nơi nào giống nơi nào. Những hộ nổi tiếng như Baikal ở Nga, Superior ở Mỹ hay họ ở Lapland, Phần Lan là nơi bạn dễ dàng bắt gặp hiện tượng này. Nhiều du khách và nhà khoa học đã đến đây chỉ để lắng nghe và ghi lại những bản nhạc băng đá độc đáo, biến chúng thành nguồn cảm hứng cho nghệ thuật và nghiên cứu khoa học. Nhiều người ví von những âm thanh này như bản nhạc cổ tích, vừa huyền ảo vừa có chút rùng rợn, nhất là vào ban đêm. Khi màn đêm buông xuống, mặt hộ băng trở nên tĩnh lặng tuyệt đối, chỉ còn lại tiếng ngân vang bí ẩn vang vọng giữa không gian lạnh giá, khiến ai nghe cũng phải rùng mình thích thú. Đôi khi, chính những âm thanh này là dấu hiệu cảnh báo lớp băng yếu, không an toàn cho người đi qua. Tiếng nứt lớn, kéo dài có thể là lời nhắc nhở rằng mặt băng đang chịu áp lực lớn, và bạn nên cẩn trọng để tránh những tai nạn không mong muốn. Nếu bạn từng đi trên mặt hồ băng và nghe thấy tiếng ngân vang này, hãy dừng lại và lắng nghe. Đó không chỉ là một trải nghiệm thú vị, mà còn là cơ hội để cảm nhận sự kết nối đặc biệt giữa con người và thiên nhiên, giữa âm thanh và không gian. Đó là khoảnh khắc đặc biệt khi thiên nhiên cất lên tiếng nói của mình, nhắc nhở về sự sống động và luôn biến đổi của thế giới quanh ta. Mỗi âm thanh vang lên là một câu chuyện, một dấu ấn của thời gian và khí hậu, khiến chúng ta thêm trân trọng vẻ đẹp kỳ diệu của tự nhiên. Bạn nghĩ sao về một bản nhạc làm từ tiếng băng đá ngân vang? Hãy thử tưởng tượng nếu những âm thanh này được phối hợp thành một bản giao hưởng, liệu chúng ta có thể cảm nhận được tâm hồn của mùa đông và sự kỳ diệu của băng giá? Hãy chia sẻ ý tưởng của bạn và cùng nhau khám phá thế giới âm nhạc tự nhiên này nhé! Bạn có biết rằng, đá cũng biết huýt sáo? Ở một số vùng sa mạc hoặc trên những ngọn núi đá, bạn sẽ nghe thấy tiếng rít cao vút, vang vọng như tiếng sáo giữa thiên nhiên hoang dã. Đó là hiện tượng Whistling Rocks, những tảng đá biệt tạo nhạc. Âm thanh này xuất hiện khi gió thổi mạnh, luồn qua các khe nứt, lỗ nhỏ hoặc hình dạng đặc biệt của đá, tạo thành hiệu ứng cộng hưởng. Cũng giống như khi bạn thổi qua miệng chai, không khí di chuyển nhanh qua khe hẹp sẽ tạo ra sóng âm. Đá càng có nhiều lỗ hổng, khe rãnh hoặc hình dạng độc đáo thì âm thanh càng phong phú. Những nơi nổi tiếng với hiện tượng này là sa mạc Atacama ở Chile, vùng núi đá ở Arizona của Mỹ, hoặc các cao nguyên đá vôi tại Trung Quốc. Mọi nơi lại có một âm sắc khác nhau, phụ thuộc vào địa hình, loại đá và sức gió. Tiếng huýt sáo của đá thường vang vọng xa, nhất là vào những ngày gió mạnh. Đôi khi, âm thanh này kéo dài hàng giờ liền, tạo cảm giác huyền bí và có chút ma mị. Người dân địa phương thường gần hiện tượng này với các truyền thuyết về linh hồn hoặc thần núi. Nếu bạn có cơ hội đến thăm những vùng đất đá này, hãy thử đừng lặng yên giữa gió, nhắm mắt lại và lắng nghe tiếng đá huýt sáo. Bạn có nghĩ rằng thiên nhiên còn rất nhiều điều kỳ bí đang cho chúng ta khám phá không? Hãy chia sẻ cảm nhận của bạn nhé! Trên khắp thế giới, có một hiện tượng âm thanh kỳ lạ đã khiến hàng triệu người phải bối rối và thậm chí là lo lắng. Đó chính là The Hum, hay còn gọi là tiếng ù trầm bí ẩn, mà cho đến nay, nguồn gốc thực sự của nó vẫn là một ẩn số lớn đối với các nhà khoa học và cộng đồng. The Hum không phải là một âm thanh bình thường mà bạn có thể dễ dàng xác định được nơi phát ra. Nó xuất hiện bất ngờ, không báo trước, và thường chỉ một số người mới có thể nghe thấy, khiến cho hiện tượng này càng trở nên bí ẩn và khó lý giải hơn. Những người từng nghe thấy The Hum mô tả nó giống như tiếng động cơ xe tải ở xa, vang vọng đâu đó trong không khí, lúc trầm lúc bóng, đôi khi kéo dài liên tục cả ngày lẫn đêm. Đặc biệt, vào ban đêm khi mọi thứ trở nên yên tĩnh, tiếng ù này lại càng rõ rệt, khiến nhiều người cảm thấy khó chịu, thậm chí là mất ngủ. Một số người còn cho biết âm thanh này có thể thay đổi cường độ, lúc thì nhẹ nhàng như tiếng gió, lúc lại mạnh mẽ như tiếng máy móc đang hoạt động ngầm dưới lòng đất. Điều kỳ lạ nhất là không phải ai cũng nghe được The Hum. Trong cùng một không gian, có người cảm nhận rõ ràng tiếng ù trầm này, trong khi những người khác lại hoàn toàn không nghe thấy gì, dù họ đứng ngay cạnh nhau. Điều này đã tạo ra không ít tranh cãi và nghi ngờ về tính xác thực của hiện tượng này. Theo các nghiên cứu khoa học, chỉ khoảng 2-4% dân số ở những khu vực nhất định mới có khả năng cảm nhận được The Hum. Tỷ lệ này tuy nhỏ, nhưng với dân số hàng triệu người, con số người bị ảnh hưởng không hề ít. Đặc biệt, hiện tượng này thường xuất hiện ở các thành phố lớn hoặc khu vực ngoại ô yên tĩnh, nơi mà tiếng ồn nền thấp, giúp The Hum dễ dàng nổi bật hơn. Thậm chí, trong cùng một gia đình, có người nghe thấy tiếng ù, có người thì hoàn toàn không cảm nhận được gì. Điều này khiến nhiều người cảm thấy cô lập, thậm chí nghi ngờ chính bản thân mình hoặc cho rằng mình đang gặp vấn đề về sức khỏe tâm thần.
Tuy nhiên, các chuyên gia khẳng định rằng cảm nhận về The Hum là có thật và đã được ghi nhận ở nhiều nơi trên thế giới. The Hum đã được ghi nhận ở nhiều thành phố lớn trên thế giới như Bristol ở Anh, Taos tại Mỹ, Auckland ở New Zealand và còn xuất hiện ở nhiều thành phố khác từ châu Âu đến châu Á. Mọi nơi lại có những đặc điểm riêng về tần số, cường độ và thời gian xuất hiện, nhưng điểm chung là đều khiến người dân cảm thấy khó chịu và lo lắng. Ở một số khu vực, tiếng ù này kéo dài hàng tháng, thậm chí hàng năm trời, khiến nhiều người mất ngủ triền miên, không thể tập trung làm việc và luôn sống trong trạng thái lo lắng, căng thẳng. Có người còn phải tìm đến bác sĩ tâm lý hoặc dùng thuốc an thần để đối phó với sự ám ảnh của The Hum. Đối với họ, đây không chỉ là một âm thanh khó chịu, mà còn là một nỗi ám ảnh thực sự, ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng cuộc sống. Các nhà khoa học đã đưa ra rất nhiều giả thuyết để giải thích hiện tượng này. Một số cho rằng The Hum là kết quả của sóng hạ âm, những âm thanh có tần số thấp hơn ngưỡng nghề của con người, nhưng vẫn có thể cảm nhận được qua rung động. Những người khác lại nghi ngờ tiếng ồn công nghiệp, máy móc hoạt động ngầm hoặc hệ thống điều hòa không khí lớn trong thành phố là nguyên nhân. Ngoài ra, cũng có ý kiến cho rằng đây là hiện tượng sinh lý trong tại người, như chúng ù tai hoặc là hiệu ứng tâm lý khi con người quá nhạy cảm với môi trường xung quanh. Tuy nhiên, cho đến nay, vẫn chưa có câu trả lời cuối cùng cho nguồn gốc thực sự của The Hum. Dù đã có nhiều nghiên cứu, thử nghiệm và thậm chí là các chiến dịch điều tra quy mô lớn, nhưng The Hum vẫn là một bí ẩn chưa có lời giải đáp thỏa đáng. Điều này càng làm tăng thêm sự tò mò và lo lắng cho những người bị ảnh hưởng. Một số người cho rằng hiện tượng này có thể liên quan đến hoạt động địa chất, như chuyển động của lớp vỏ trái đất, các vết nứt ngầm hoặc sóng điện tử phát ra từ lòng đất. Những khu vực có hoạt động địa chất mạnh thường ghi nhận The Hum nhiều hơn, khiến giả thuyết này càng được chú ý. Cũng có giả thuyết cho rằng The Hum là sản phẩm phụ của công nghệ hiện đại, như máy móc công nghiệp, hệ thống điện cao thế, hoặc thậm chí là các thiết bị truyền thông không dây. Khi các thành phố ngày càng phát triển, sự xuất hiện của các nguồn âm thanh nhân tạo cũng tăng lên, làm cho việc xác định nguồn gốc của The Hum càng trở nên phức tạp. Đáng tiếc là hiện tại, không có cách nào đơn giản để tắt tiếng ù này. Nhiều người đã thử dùng nút bịt tai, thay đổi nơi ở, thậm chí chuyển đến vùng quê yên tĩnh, nhưng The Hum vẫn theo họ như một bóng ma không thể xua đuổi. Đối với một số người, đây là một thử thách lớn về mặt tinh thần và thể chất. Một số người đã quyết định rời bỏ thành phố, chuyển đến nơi khác với hy vọng thoát khỏi The Hum, nhưng thật bất ngờ, âm thanh này vẫn xuất hiện ở nơi mới, như thể nó luôn bám theo họ. Điều này càng làm tăng thêm sự bí ẩn và ám ảnh của hiện tượng này đối với những người bị ảnh hưởng. Chính vì vậy, The Hum đã trở thành nỗi ám ảnh không chỉ với những người nghe thấy, mà còn là chủ đề nóng cho các nhà nghiên cứu trên toàn thế giới. Họ không ngừng tìm kiếm câu trả lời, hy vọng một ngày nào đó sẽ giải mã được bí ẩn này và giúp đỡ những người đang phải chịu đựng nó. Nếu bạn từng nghe thấy tiếng ù trầm lạ lùng này, hãy ghi chú lại thời gian, địa điểm, cảm nhận của mình và bất kỳ yếu tố nào có thể liên quan, như thời tiết, môi trường xung quanh hoặc trạng thái sức khỏe. Những thông tin này có thể giúp các nhà khoa học tìm ra manh mối quan trọng để giải mã The Hum trong tương lai. Bạn đã từng trải qua cảm giác này chưa? Nếu có, hãy chia sẻ câu chuyện của mình với cộng đồng. Biết đâu, chính trải nghiệm của bạn sẽ góp phần giúp giải mã một trong những bí ẩn âm thanh lớn nhất của thế giới hiện đại. Nếu bạn nghĩ rằng dưới đại dương chỉ có những âm thanh êm dịu của sóng biển, thì bạn sẽ bất ngờ. Một trong những âm thanh lớn nhất và kỳ lạ nhất dưới nước lại đến từ những sinh vật nhỏ bé. Đó là tiếng búng của tôm phát sáng, hay snapping shrimp. Khi tôm búng khép nhanh hai càng, nó tạo ra một bong bóng nước nhỏ với vận tốc cực cao. Khi bong bóng này vỡ ra, nó tạo ra sóng xung kích mạnh, phát ra tiếng búng lớn có thể lên tới 218 decibel, vượt xa cả tiếng động cơ máy bay. Sóng xung kích này đủ mạnh để làm cho những sinh vật nhỏ khác choáng váng hoặc tiêu diệt con mồi. Ngoài ra, trong khoảnh khắc bong bóng vỡ, nhiệt độ tại điểm đó có thể lên tới hàng nghìn độ C, gần bằng bề mặt mặt trời, và tạo ra ánh sáng nhấp nháy dưới nước. Ở những vùng có mật độ tôm cao, các nhà thủy âm học phải lọc tiếng búng này ra khỏi dữ liệu để nghe được tiếng cá voi hoặc tàu ngầm. Khi nghe qua máy ghi âm dưới nước, tiếng tôm búng giống như những loạt pháo hoa nhỏ vang vọng trong lòng đại dương. Ban đêm, bạn có thể lắng nghe dàn nhạc của hàng triệu con tôm cùng búng càng, tạo nên một bản giao hưởng sống động dưới lòng biển tối. Bạn có từng nghe thấy tiếng tôm búng khi lăn biển chưa? Nếu có, hãy kể lại cảm giác của mình nhé. Khi nhắc đến núi lửa, chúng ta thường nghĩ đến dung nham đổ rực và khói bụi mù mịt, nhưng ít ai biết rằng núi lửa còn có thể tạo ra những tiếng sấm sét cực lớn, vang dội như trận chiến của các vị thần. Khi núi lửa phun trào, hàng triệu hạt bụi, trở và khí nóng bắn lên không trung, tạo ra sự ma sát và tích điện cực mạnh. Sự tích tụ điện này cuối cùng giải phóng dưới dạng tia sét khổng lồ, kèm theo tiếng nổ vang rền, giống như tiếng sấm trong cơn giông dữ dội. Đôi khi, ánh sáng của tia sét chiếu sáng cả bầu trời đêm, tạo nên cảnh tượng vừa đẹp vừa đáng sợ.